Hôm nay thì mình có một buổi nướng pizza bằng lò củi tự đắp tại nhà để gia đình mình và con gái cùng trải nghiệm. Và mình cũng có chia sẻ chi tiết về cách làm bột bánh pizza và bột bánh mì bí đỏ. Mọi người có thể tham khảo nha. Mình cho 2 gam men khô vào 1 kg bột mì và trộn đều. Mình cho khoảng 600ml nước đá vào giữa thau bột và chừa lại khoảng 50ml để điều chỉnh khi bột còn khô. Lúc này bột vẫn còn khô, cho nên là mình cho thêm phần nước còn lại vào và nhồi tiếp. Và mình cho thêm 20g muối và mình cứ nhồi tiếp cho đến khi bột kết thành một khối mịn là được. Các bé thì thường rất là thích những cái buổi làm bánh tại nhà như thế này, cho nên là nếu mà có dịp thì mình để cho các bé được trải nghiệm. Như bé nhà mình là không chịu đi ngủ trưa luôn, cứ đòi ngồi nhìn ba. Sau khi bột mịn thì mình cho tiếp 20ml dầu ô liu vào. Mình nhào cho dầu ô liu thấm đều vào bột, sau đó thì mình dùng khăn ướt phủ lên trên bề mặt bột để ủ bột. Thời gian ủ là khoảng 30 phút nha. Sau 30 phút thì mình nhào bột lại lần nữa giúp bột mịn hơn và mình lại ủ tiếp. Mình nên ủ bột ở chỗ mát hoặc là ngăn mát tủ lạnh. Bình thường thì mình sẽ ủ qua đêm, nhưng hôm nay mình nướng trong ngày cho nên là mình chỉ để ở chỗ mát thôi. Mình chuyển sang làm bột bánh mì bí đỏ nha mọi người. Hạt thì mình giữ lại để rang ăn hoặc là mình trồng để lấy ngọn. Mình cần 500g bí đỏ. Mình hấp lên hoặc là nướng rồi xay nhuyễn. Tỷ lệ giữa bí đỏ và bột là 1:1, nhưng nếu mà bí đỏ nó hơi loãng thì mình cho thêm bột vào. Mình cần 30g đường và 500g bột trộn đều với bí đỏ. Tiếp theo thì mình cho men khô vào, bơ và sữa đặc thì 30ml. Lúc trộn mà mình thấy bột còn ướt thì mình thêm một ít bột mì vào. Mình cho thêm 20g muối và 20ml dầu ô liu. Sau khi nhồi thành một khối mịn thì mình cũng dùng khăn ướt và ủ bột. Khi mà bột nghỉ khoảng 1 tiếng thì mình bắt đầu lấy bột ra và chia thành từng phần. Mình làm đế bánh nhỏ thôi nên là mình sẽ chia bột khoảng 200g. Mình chia thành từng phần như thế này thì mình bảo quản ở ngăn mát tủ lạnh, mình sẽ dùng được trong vòng 3 ngày. Còn nếu mà mình nướng trong ngày thì mình chỉ cần để ở chỗ mát là được. Khi mà mọi người bảo quản khay bánh trong tủ lạnh thì mình dùng màng bọc thực phẩm để bọc lại nha. Do mình nướng trong ngày cho nên là mình sẽ dùng khăn ướt mình phủ lên thôi. Trong lúc chờ bột nghỉ thì mình chuẩn bị nguyên liệu để topping và mình nhóm lửa nha. Lò củi thì mình nướng nó sẽ cực hơn. Mình phải đốt củi trước 30 phút đến 60 phút
để mà lấy than và cho lò nó hấp thụ đủ nhiệt. Trong thời gian dịch như thế này thì mình kiếm những cái nguyên liệu nó cũng hơi khó khăn. Ở nhà mình có những nguyên liệu nào thì mình đều có thể dùng để tớp pin được nha cả nhà. Và cây sốt bánh thì mình tận dụng luôn từ hộp sữa của con gái nè. Bột mà mình không bảo quản trong tủ lạnh á, thì nó sẽ bị nở như vậy nè mọi người. Mình bắt đầu xe đế bánh nha mọi người. Thì trong lúc mình xe thì mình cần phải có thêm bột mì để phủ bên ngoài, giúp cho bột nó không bị dính. Sau khi xe đế bánh xong thì mình giũ cho sạch bột phủ bên ngoài. Và bây giờ thì mình chuyển qua bước topping nha mọi người. Bước đầu tiên thì mình phủ sốt nền lên. Sốt này thì mình có thể mua whipping cream trong siêu thị nè. Sau đó thì mình cho hành tây lên, kết hợp với cá ngừ hộp mình mua trong siêu thị luôn. Còn phô mai thì mình sẽ bỏ lên cuối cùng nha. Trước khi mà mình cho bánh vào lò củi á, thì mình lau cái sàn cho sạch nha mọi người. Nướng lò củi á, thì sẽ cực hơn. Mình ngồi á, mình trở bánh cho đều tay để mà bánh nó chín được đều hơn. Lần đầu mà mọi người nướng bằng lò củi á, có thể là không quen tay, mà mọi người cứ xoay bánh nè, xong rồi hơ bánh cho chín mặt dưới, sau đó cho hơ bánh mặt trên. Sau khi mà thử cái đầu tiên mà mọi người thấy độ chín nó đã vừa rồi á, thì những cái sau mình cứ tiếp tục canh theo như vậy thôi. Nướng lò củi thì mình chủ động trở bánh nên sẽ topping hết các nguyên liệu cùng lúc, không phải chia hai bước như ở video hướng dẫn lò điện mà hôm trước mình làm. Bạn nào có lò điện á, thì xem lại cái link bên dưới mình để nha. Cái bánh pizza này thì mình dùng sốt nền là sốt bí đỏ, tôm, xúc xích và phô mai. Làm pizza thủ công á, thì mình phải chuẩn bị từ cách nhào bột cho đến các nguyên liệu rồi nướng bánh, thì thời gian nó mất khoảng 1 ngày. Tuy là cực nhưng mà khi mà cả nhà cùng ăn với nhau á, thì sẽ có một bữa rất là vui. Lò củi mình tự đắp thì nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà hôm nay thì mình nướng được 12 cái bánh luôn. Mọi người có thể xem lại cách đắp lò đất tại nhà nha, mình có hướng dẫn ở video trước. Mình đắp bằng đất sét và mình không cần nung luôn mọi người, mình cứ để khô tự nhiên và mình nướng bánh thôi. Ý được 18 tháng tuổi và lần đầu được ăn bánh của ba làm, cho nên là ăn rất là nhiệt tình. Buổi nướng bánh hôm nay thì mình dành cho gia đình và con gái mình, cho nên là mọi người sẽ thấy con gái mình xuất hiện hơi nhiều.
bánh mì bí đỏ sau khi nướng xong nè mọi người. Nó có màu vàng rất là đẹp và thơm. Bột bánh mì bí đỏ này thì mình có thể cán ra và làm đế bánh pizza luôn nha mọi người. Nó không có được giòn thôi nhưng mà ăn vẫn ngon. Và đây là cái bánh cuối cùng nha mọi người. Hôm nay thì từ khi chuẩn bị bột cho đến chuẩn bị nguyên liệu rồi nướng xong 12 cái bánh thì thực sự rất là mệt luôn. Mình cũng chúc cho mọi người có được những chiếc bánh ngon cùng với gia đình nha. Để xem cái lò củi này nướng được bao nhiêu món nữa thì mọi người nhớ theo dõi mình nha.